Căng thẳng giữa Mỹ và Trung Quốc trong 24 giờ qua tiếp tục xoay quanh Đài Loan. Theo đó, Mỹ cảnh báo mong muốn thâu tóm Đài Loan của Trung Quốc là thảm họa. Dù có nhiều bất đồng, song trong một số vấn đề, Mỹ-Trung vẫn có tiếng nói chung. Một trong số đó là Triều Tiên. Theo đó, đặc phái viên Mỹ và Trung Quốc điện đàm về vấn đề Triều Tiên. Tại Mỹ, Ngoại trưởng Antony Blinken yêu cầu Thủ tướng Ethiopia thực hiện lệnh ngừng bắn ngay lập tức ở Tigray. Lầu Năm Góc đảo ngược thỏa thuận 10 tỷ đô la Mỹ của ông Trump. Tại Trung Đông, ông Isaac Herzog tuyên thệ nhậm chức Tổng thống thứ 11 của Israel. Sau vụ lùm xùm về cả nghìn trẻ em bản địa đột ngột biến mất, Canada có toàn quyền là người bản địa đầu tiên. Tại Hàn Quốc, hết đánh người bắn hàng, vợ đại sứ Bỉ tại Seoul tiếp tục xô xát với người quét rác. Các thông tin về không gian. Các nhà nghiên cứu Trung Quốc đề xuất làm chệch hướng tiểu hành tinh bằng tên lửa. Người sáng lập Virgin Galactic hào hứng trước khi được bay vào không gian. Người dân Pháp khiếu nại về tình trạng ô nhiễm chì sau vụ cháy nhà thờ Đức Bà. 90% loài ong trên thế giới đã biến mất. Hồ Urmia ở Iran tiếp tục đối mặt với nguy cơ hạn hán. Và đây là FBNC Thế giới hôm nay. Ngọc Anh xin kính chào quý vị khán giả, quý vị đang theo dõi chương trình Thế giới hôm nay. Thưa quý vị, vừa qua ông Kurt Campbell, điều phối viên phụ trách các vấn đề Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương của Hội đồng An ninh Quốc gia Mỹ đã phát biểu tại một diễn đàn hôm thứ Ba rằng Mỹ đã cố gắng gửi một thông điệp về sự răn đe qua eo biển Đài Loan một cách rất rõ ràng và bất kỳ nỗ lực nào của Trung Quốc đối với việc thâu tóm Đài Loan đều sẽ là thảm họa. Trung Quốc coi Đài Loan là một tỉnh đang chờ thống nhất và tuyên bố sẽ chiếm đoạt bằng vũ lực nếu cần thiết. Ngược lại, Đài Bắc khẳng định mình là một quốc gia độc lập và bác bỏ yêu sách của Trung Quốc. Trung Quốc đã hứa thống nhất Đài Loan một cách hòa bình theo nguyên tắc một quốc gia, hai hệ thống như cách đã làm với Hồng Kông. Tuy nhiên, sự bất đồng chính kiến ở Hồng Kông giữa hai luồng ý kiến ngay trong chính đặc khu này càng khiến cho Đài Loan không chấp nhận nguyên tắc này. Ông Campbell cho biết trong diễn đàn rằng cộng đồng quốc tế đã bày tỏ sự không hài lòng một cách rõ ràng về cuộc đàn áp ở Hồng Kông, một phần vì có ý kiến cho rằng các quan chức Trung Quốc đang âm thầm đánh giá phản ứng toàn cầu để xem họ nói gì, để dựa vào đó mà đưa ra các biện pháp cần thiết với Đài Loan. Ông nhấn mạnh, tôi chỉ muốn nhấn mạnh rằng một nỗ lực như vậy sẽ là thảm họa. Mỹ không có quan hệ chính thức với chính phủ Đài Loan, tuy nhiên Washington vẫn cung cấp cho hòn đảo các phương tiện tự vệ, dẫn đến việc bán cho Đài Loan các vũ khí có giá hàng tỷ đô la. Trong nhiều thập kỷ, Mỹ cũng duy trì chính sách răn đe mơ hồ, từ chối xác nhận liệu có viện trợ quân sự cho Đài Loan nếu hòn đảo này bị tấn công hay không. Vừa qua, Bộ Ngoại giao Mỹ cho biết đặc phái viên Mỹ về Triều Tiên Sung Kim đã điện đàm với người đồng cấp Trung Quốc Lưu Hiểu Minh ngày 6 tháng 7. Trong đó, phía Mỹ nhấn mạnh vai trò quan trọng của Trung Quốc trong việc giải quyết vấn đề hạt nhân của Triều Tiên. Đây là cuộc điện đàm đầu tiên với người đồng cấp Trung Quốc của ông Sung Kim kể từ khi ông được bổ nhiệm làm đặc phái viên về Triều Tiên tháng 5 vừa qua. Vừa qua, Bộ Ngoại giao Mỹ cho biết đặc phái viên Mỹ về Triều Tiên Sung Kim đã điện đàm với người đồng cấp Trung Quốc Lưu Hiểu Minh vào ngày 6 tháng 7. Trong đó, phía Mỹ nhấn mạnh vai trò quan trọng của Trung Quốc trong việc giải quyết vấn đề hạt nhân của Triều Tiên. Phát biểu tại họp báo sau cuộc điện đàm, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Mỹ Ned Price nêu rõ các chương trình vũ khí hạt nhân và tên lửa đạn đạo của Triều Tiên là vấn đề đòi hỏi sự phối hợp giữa Mỹ với các đồng minh và cả Trung Quốc. Ông nhấn mạnh chính quyền Bắc Kinh có thể đóng vai trò và có ảnh hưởng đối với Bình Nhưỡng. Trong khi đó, Lưu Hiểu Minh nhấn mạnh tới các giải pháp ngoại giao cho hồ sơ hạt nhân Triều Tiên được thực thi theo từng giai đoạn và đồng bộ. Về đề nghị của Mỹ đàm phán với Triều Tiên, ông Price nhắc lại rằng Mỹ vẫn đang chờ đợi những phản ứng tích cực từ phía Triều Tiên. Cuộc điện đàm diễn ra trong bối cảnh phía Mỹ tiếp tục để ngỏ các biện pháp ngoại giao với Triều Tiên để giảm thiểu các nguy cơ từ Bình Nhưỡng và duy trì hòa bình trên bán đảo Triều Tiên. Quý vị thân mến, liên quan đến việc rút quân ở Afghanistan, trong một cuộc phỏng vấn với báo giới, ông Dmitry Peskov, người phát ngôn Điện Kremlin, nhận định tình hình ở quốc gia Nam Á này đang ngày càng xấu đi và bất ổn đang hiện hữu tại đây. Bên cạnh đó, đặc phái viên của Tổng thống Nga về Afghanistan, ông Zamir Kabulov, tuyên bố Moscow sẵn sàng cung cấp địa điểm cho các cuộc đàm phán giữa đại diện chính phủ Afghanistan và lực lượng Taliban khi các bên sẵn sàng thương lượng. Trả lời phỏng vấn báo giới, ông Dmitry Peskov, người phát ngôn Điện Kremlin nhận định tình hình ở Afghanistan. Sau khi Mỹ và đồng minh rút khỏi Afghanistan, diễn biến tình hình ở quốc gia Tây Nam Á này vẫn là vấn đề khiến Nga ngày càng lo ngại.
Ngoài ra, ông Peskov cũng nhấn mạnh vấn đề triển khai quân đội Nga ở Afghanistan không nằm trong chương trình nghị sự tại Điện Kremlin. Trong khi đó, hãng tin Reuters của Anh dẫn thông báo của cơ quan biên phòng Tajikistan cho biết ngày 4 tháng 7, hơn 1.037 nhân viên an ninh Afghanistan đã phải rời khu vực biên giới của nước này và chạy sang lãnh thổ Tajikistan sau khi lực lượng Taliban tiến vào khu vực miền Bắc Afghanistan. Điều đó cho thấy tình hình đang diễn biến xấu đi nhanh chóng tại nước này khi các binh sĩ nước ngoài gần hoàn tất việc rút quân sau 20 năm tham chiến tại Afghanistan. Tại Mỹ, vừa qua, Bộ trưởng Bộ An ninh Nội địa Mỹ DHS Alejandro Mayorkas đã gặp Tổng thống Guatemala Alejandro Giammatteo. Tại cuộc gặp, ông Mayorkas đã ca ngợi những nỗ lực của quốc gia Trung Mỹ này đối với việc ngăn chặn những người di cư bất hợp pháp đến Mỹ. Phát biểu của Bộ trưởng An ninh Nội địa được đưa ra trong bối cảnh Tổng thống Mỹ Joe Biden đang gây áp lực để giới chức Mỹ tìm ra giải pháp cho vô số người di cư đang chạy trốn bạo lực và nghèo đói ở Trung Mỹ và các vùng của Mexico. Chuyến thăm của ông diễn ra sau chuyến công du của Phó Tổng thống Kamala Harris đến Guatemala vào tháng 6, nơi bà gửi một thông điệp rõ ràng cho những người di cư rằng đừng đến Mỹ. Vào ngày 6 tháng 7 vừa qua, Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken đã có cuộc điện đàm với Thủ tướng Ethiopia Abiy Ahmed, nhấn mạnh sự cần thiết của việc tuân thủ lệnh ngừng bắn ngay lập tức và vô thời hạn ở khu vực phía Bắc Tigray. Xung đột ở Tigray đã khiến hàng nghìn người thiệt mạng, hơn 2 triệu người phải di dời và đẩy hàng trăm nghìn người đến bờ vực của nạn đói. Không chỉ có Mỹ mà trong suốt thời gian qua, rất nhiều nước trên thế giới cũng đã gây sức ép lên cả hai bên để chấm dứt các hành động thù địch. Chính phủ Ethiopia đã tuyên bố một lệnh ngừng bắn đơn phương vào tuần trước sau khi quân đội nước này rút khỏi thành phố thủ phủ Mekelle của Tigray trong một cuộc rút quân chiến lược. Mặt trận Giải phóng Nhân dân Tigray bác bỏ việc họ đã đuổi chính phủ ra khỏi thành phố. Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Ned Price nói với các phóng viên tại một cuộc họp báo thường kỳ, tuyên bố đơn phương đó cần được theo sau với những thay đổi cụ thể trên thực tế để chấm dứt xung đột, ngăn chặn các hành động tàn bạo và quan trọng là cho phép hỗ trợ nhân đạo an toàn và không bị cản trở. Ông Blinken cũng kêu gọi Ethiopia cam kết thực hiện các bước do Hội đồng Bảo an Liên Hiệp Quốc vạch ra vào tuần trước, bao gồm việc rút cả lực lượng Eritrea và Amhara khỏi Tigray, đồng thời thiết lập một quy trình để buộc chịu trách nhiệm về hành vi vi phạm nhân quyền. Chính phủ Ethiopia đã xung đột với Mặt trận Giải phóng Nhân dân Tigray kể từ đầu tháng 11 năm ngoái, khi họ cáo buộc đảng cầm quyền khi đó của Tigray tấn công các căn cứ quân sự trong khu vực. Mặt trận Giải phóng Nhân dân Tigray đã bác bỏ các cáo buộc. Theo Reuters, vừa qua, Lầu Năm Góc đã quyết định trao thỏa thuận cung cấp dữ liệu mạng trị giá 10 tỷ đô la Mỹ cho Amazon. Động thái này đảo ngược quyết định của chính quyền cựu Tổng thống Donald Trump dành cho Microsoft. Sau tuyên bố này của Lầu Năm Góc, Microsoft cho biết tập đoàn tự tin sẽ tiếp tục thành công khi Bộ Quốc phòng lựa chọn các đối tác cho dự án mới. Vào ngày 6 tháng 7, Bộ Quốc phòng Mỹ vừa hủy bỏ dự án điện toán đám mây GDI trị giá 10 tỷ đô la với tập đoàn Microsoft, đồng thời công bố hợp đồng mới với Amazon. Lầu Năm Góc cho biết Amazon và Microsoft là những tập đoàn duy nhất có thể đáp ứng các yêu cầu của Bộ. Tuy nhiên, cơ quan này lưu ý các nhà cung cấp khác cũng sẽ có cơ hội tiếp cận trong 3 tháng tới nếu như họ đáp ứng đủ các tiêu chuẩn của chính phủ. Ông John Sherman, quyền giám đốc thông tin của Bộ Quốc phòng Mỹ, hy vọng cả Microsoft và Amazon sẽ cùng ký được hợp đồng với chính phủ bởi nhu cầu này là cấp thiết. Trong khi đó, đơn vị đám mây Amazon Web Services của Amazon bày tỏ sự đồng tình với quyết định này. Với quyết định mới nhất của Lầu Năm Góc, Amazon Web Services mong sẽ tiếp tục hỗ trợ nỗ lực hiện đại hóa của Bộ Quốc phòng, đồng thời xây dựng các giải pháp công nghệ góp phần hoàn thành những sứ mệnh quan trọng của cơ quan này. Còn tại Trung Đông, thưa quý vị, vào ngày 7 tháng 7 vừa qua, Tổng thống mới đắc cử Isaac Herzog đã tuyên thệ nhậm chức Tổng thống thứ 11 của Israel trước Quốc hội. Ông Isaac Herzog đã kế nhiệm cựu Tổng thống Reuven Rivlin và bắt đầu nhiệm kỳ 7 năm. Ông Herzog, cựu Chủ tịch Cơ quan Do Thái và cựu lãnh đạo Đảng Lao động, đã giành được nhiều phiếu bầu ở trong cuộc bầu cử đầu tháng 6 vừa qua. Phát biểu trước khi nhậm chức, ông Herzog đã kêu gọi sự đoàn kết giữa nhân dân và hy vọng có thể thực hiện quyền hạn và địa vị của mình với tư cách là Tổng thống thứ 11 của Israel để đóng góp cho sự thống nhất đất nước, đóng góp đáng kể vào việc củng cố đoàn kết. Tại Canada, mới đây, Thủ tướng Justin Trudeau đã chỉ định nhà lãnh đạo người Inuit bà Marie Simon làm đại diện mới của nữ hoàng Anh tại Canada, ghi dấu lần đầu tiên một người bản địa nắm giữ vai trò này. Toàn quyền thứ 30 này của Canada từng đảm nhiệm cương vị Chủ tịch Inuit Tapirit Katnatami, một tổ chức quốc gia bảo vệ và thúc đẩy quyền và lợi ích của người Inuit.
Trong cuộc họp báo chung với Thủ tướng Canada Justin Trudeau, bà Marie Simon cho biết, việc bà được bổ nhiệm làm toàn quyền là một thời khắc lịch sử và đầy cảm hứng đối với Canada và là một bước tiến quan trọng trên con đường dài hướng tới hòa giải. Bà Simon lớn lên ở Courtois, một ngôi làng nhỏ bên bờ vịnh Ungara ở Quebec. Bà từng là phát thanh viên và là nhà sản xuất của CBC North trước khi bắt đầu sự nghiệp kéo dài hàng thập kỷ ủng hộ quyền của người bản địa. Bà Simon đã giúp đàm phán thỏa thuận Vịnh James và Bắc Quebec vào năm 1975, một thỏa thuận mang tính bước ngoặt giữa người Cree và người Inuit ở phía Bắc Quebec, với chính quyền tỉnh và Hydro-Quebec, tập đoàn điện lực của Quebec. Vừa qua, một phóng viên điều tra tội phạm nổi tiếng của Hà Lan đã bị bắn trọng thương trên một đường phố ở trung tâm thủ đô Amsterdam. Nạn nhân là ông Peter Rudolf de Vries, 64 tuổi, một phóng viên điều tra, bình luận viên truyền hình nổi tiếng với các chương trình điều tra tội phạm. Ông đã bị bắn 5 phát đạn, trong đó có cả bắn vào đầu. Hiện ông đang trong tình trạng rất nguy kịch. Cảnh sát thông báo đã bắt 3 đối tượng, trong đó có một đối tượng nghi là kẻ nổ súng. Phát biểu với báo giới tại La Haye, Thủ tướng Hà Lan Mark Rutte đã gọi đây là vụ tấn công gây sốc và không thể tin được. Ông de Vries đã từng đoạt giải thưởng Emmy năm 2008 liên quan tới hoạt động điều tra vụ mất tích của thiếu niên Natalie Holloway ở Aruba năm 2005. Theo South China Morning Post, vừa qua, cảnh sát Hàn Quốc cho biết bà Xiang, vợ của đại sứ Bỉ tại Hàn Quốc ông Peter Lescoyer, đã ẩu đả với người quét rác trong một công viên ở trung tâm thủ đô Seoul. Vụ việc xảy ra sau khi chổi của ông công nhân chạm vào bà Xiang. Vào đầu tháng 4, bà Xian, vợ của đại sứ Bỉ tại Hàn Quốc, ông Peter Lescoyer, đã bị cảnh sát thẩm vấn về cáo buộc tác hai nhân viên cửa hàng quần áo vào đầu tháng 4. Vụ việc xảy ra do các nhân viên nghi ngờ bà Xian lấy trộm quần áo. Cảnh sát Hàn Quốc đã dừng điều tra vụ việc vào ngày 23 tháng 6 vì bà Xian được miễn trừ ngoại giao và các nạn nhân đề nghị không truy tố. Vừa qua, bà Xian lại tiếp tục gây phẫn nộ khi ẩu đả với người quét rác trong một công viên ở trung tâm thủ đô Seoul. Vụ việc xảy ra sau khi chổi của công nhân chạm vào bà Xian. Cảnh sát cho biết dường như hai người đã đánh nhau, tuy nhiên khi lực lượng chức năng đến hiện trường, hai người tỏ vẻ không muốn kiện đối phương. Phu nhân đại sứ Bỉ đã được đưa đến bệnh viện gần đó sau khi bị công nhân quét rác đẩy ngã. Người công nhân này sau đó đến đồn cảnh sát để báo rằng bà Xian đã tát vào mặt mình và đề nghị hỗ trợ khởi kiện. Bộ Ngoại giao Hàn Quốc cho biết trước tiên họ sẽ xác minh vụ việc, đồng thời cơ quan này cũng cảnh báo họ sẽ có biện pháp xử lý cứng rắn nếu có bất kỳ hành vi vi phạm pháp luật nào. Chuyển sang một số thông tin về không gian, thưa quý vị. Theo Reuters, vào ngày 7 tháng 7 vừa qua, các nhà nghiên cứu tại Trung tâm Khoa học Không gian Quốc gia Trung Quốc nhận thấy trong môi trường nghiên cứu mô phỏng, 23 tên lửa trường chinh năm tấn công đồng thời có thể làm chệch hướng một tiểu hành tinh lớn khỏi quỹ đạo ban đầu của nó với khoảng cách bằng 1,4 lần bán kính trái đất. Các nhà nghiên cứu tại Trung tâm Khoa học Không gian Quốc gia Trung Quốc nhận thấy trong một môi trường nghiên cứu mô phỏng, 23 tên lửa trường chinh năm tấn công đồng thời có thể làm chệch hướng một tiểu hành tinh lớn khỏi quỹ đạo ban đầu của nó với khoảng cách bằng 1,4 lần bán kính trái đất. Các nhà khoa học tính toán dựa trên dữ liệu Bennu, thiên thạch được mệnh danh tiểu hành tinh gây tận thế. Theo cơ quan hàng không và vũ trụ Mỹ NASA, Bennu là mối đe dọa tiềm ẩn với trái đất. Thiên thạch này có chiều dài lớn hơn chiều cao tòa nhà Empire State ở Mỹ và nặng gấp 1.664 lần tàu Titanic. NASA dự tính sẽ cùng một tàu du hành cho robot điều khiển can thiệp vào quỹ đạo bay của hai tiểu hành tinh ở khá gần trái đất vào khoảng cuối năm 2021 đến đầu năm 2022. Sau đó, trong khoảng một năm, phi thuyền của NASA sẽ phải va vào hành tinh nhỏ hơn trong số hai hành tinh này. Các nhà khoa học lúc đó có thể quan sát quỹ đạo của tiểu hành tinh sẽ thay đổi ra sao. Nếu thành công, sứ mệnh của NASA sẽ đánh dấu sự kiện lần đầu tiên con người có thể thay đổi quỹ đạo của một thiên thể. Việc thay đổi quỹ đạo của một tiểu hành tinh được cho là ít rủi ro hơn so với việc để cho thiên thể nó nổ tung. Đây vốn là cách xử lý có thể tạo ra các mảnh vỡ nhỏ hơn mà không làm thay đổi hướng đi của chúng. Còn tại Mỹ, trong bối cảnh công ty du hành vũ trụ Virgin Galactic đang hoàn thiện kế hoạch để đưa người sáng lập Richard Branson cùng 5 người khác thực hiện chuyến bay thử nghiệm tới rìa không gian vào ngày 11 tháng 7 tới đây, tỷ phú Richard Branson trong một cuộc phỏng vấn rằng ông đã mong đợi điều này từ 17 năm qua và ông đã sẵn sàng để thực hiện sứ mệnh đặc biệt này. Tỷ phú Richard Branson, người sáng lập công ty du hành vũ trụ Virgin Galactic cho biết trong một phỏng vấn rằng ông đã mong chờ việc bay thử nghiệm đến rìa không gian vào ngày 11 tháng 7 tới đây là một ước mơ của ông và ông đã nuôi giấc mơ này trong suốt 17 năm. Chuyến khám phá không gian này diễn ra một tuần trước sinh nhật lần thứ 71 của ông. Việc phóng máy bay tên lửa VS Unity của Virgin Galactic sẽ đánh dấu sứ mệnh thử nghiệm có phi hành đoàn thứ tư của công ty du lịch vũ trụ bên ngoài bầu khí quyển của trái đất. Tuy nhiên, đây là chuyến bay đầu tiên chở đầy đủ các nhà du hành vũ trụ, bao gồm ông Branson, 2 phi công và 3 chuyên gia.
Ingenuity sẽ được phóng ở độ cao khoảng 50.000 feet từ máy bay mang tên lửa của VC Galactic, sau đó bay lên bằng sức mạnh tên lửa đến rìa không gian, nơi phi hành đoàn sẽ trải qua khoảng 4 phút không trọng lượng trước khi bắt đầu quay trở lại trái đất. Chuyến đi không phải là không có nguy hiểm. Vào năm 2014, một nguyên mẫu trước đó của máy bay tên lửa đã bị rơi trong chuyến bay thử nghiệm trên sa mạc Mojave của California, khiến một phi công thiệt mạng và người còn lại bị thương nặng. Khi được hỏi gia đình ông phản ứng như thế nào với việc ông sẽ tham gia vào hành trình này, tỷ phú Branson cho biết các con của ông thì rất hào hứng, nhưng vợ ông thì cảnh giác và lo lắng hơn, tuy nhiên vẫn ủng hộ chồng mình. Chuyển sang một số thông tin về đại dịch Covid-19, quý vị thân mến, theo Reuters, mới đây chính phủ Bangladesh buộc phải gia hạn đợt phong tỏa nghiêm ngặt nhất cả nước tới ngày 14 tháng 7 để ngăn chặn sự gia tăng các ca bệnh mới liên quan đến biến thể Delta. Các bệnh viện tại Bangladesh đang quá tải bệnh nhân Covid-19, nhất là các khu vực giáp biên giới Ấn Độ. Sau khi Bangladesh gia hạn lệnh phong tỏa, các điều phối viên giao thông và một đơn vị cảnh sát chuyên trách đã chịu trách nhiệm theo dõi rửa tay trên đường phố Dhaka. Quốc gia Nam Á này đang chống lại sự gia tăng của số ca nhiễm Covid-19 do biến thể Delta. Bên cạnh đó, đây cũng là nước láng giềng của Ấn Độ, quốc gia vẫn đang vật lộn với số ca nhiễm và tử vong cao. Theo số liệu của Bộ Y tế, tính đến ngày thứ Ba, ngày 6 tháng 7, Bangladesh đã ghi nhận hơn 15.500 ca nhiễm mới, trong đó có 163 người đã không may mắn sống sót. Ở một số khu vực, người dân phải xếp hàng để mua các mặt hàng thiết yếu và chờ phát thực phẩm miễn phí. Theo các biện pháp phòng chống dịch mà chính phủ đưa ra trước đó, các nhà máy công ty vẫn được phép hoạt động, miễn là tuân thủ đầy đủ các biện pháp y tế phòng chống dịch. Các phương tiện giao thông công cộng vẫn phải đóng cửa, trừ các phương tiện vận chuyển hàng hóa thiết yếu và xe cứu thương. Theo Bangkok Post, tại Thái Lan, một người phụ nữ 51 tuổi tên là Suchitra Seheng, bà đã nằm chờ giường bệnh suốt 5 ngày sau khi có kết quả xét nghiệm dương tính với virus SARS-CoV-2, nhưng vẫn chưa được nhập viện để điều trị COVID-19. Vào sáng ngày 6 tháng 7, trong khi các thành viên khác trong gia đình vẫn đang ngủ, bà đã mở cửa sổ trên tầng 2 của tòa nhà, nhảy xuống đất và bị thương nặng. Bà Suchitra sau đó vẫn phải tiếp tục chờ xe cứu thương suốt 2 giờ đồng hồ để được đưa tới bệnh viện điều trị chấn thương. Cảnh sát và đội cứu hộ y tế đã tới dãy nhà 3 tầng ở quận Klongsan, Bangkok sau khi nhận được thông báo về trường hợp của bà Suchitra. Cảnh sát cho biết khi họ tới nơi, bà đang nằm trên đường trước nhà và khóc lóc vì đau đớn do gãy chân trái và chấn thương đầu. Một số thông tin đáng chú ý khác, thưa quý vị. Vào ngày 7 tháng 7 vừa qua, Cơ quan Quản lý Kênh đào Suez SCA thông báo đã ký thỏa thuận dàn xếp với chủ sở hữu tàu Ever Given và siêu tàu container này đã được phép rời khỏi kênh đào ngay sau đó. Phát biểu tại buổi lễ ký kết thỏa thuận dàn xếp cuối cùng, Trung tướng Osama Rabi, người đứng đầu SCA cho biết thỏa thuận đạt được mang tính công bằng, đảm bảo lợi ích của cả hai bên. Ông đã gửi lời cảm ơn tất cả các công nhân ở kênh đào Suez đã nỗ lực giải quyết khủng hoảng. Trung tướng Osama Rabi nhấn mạnh, SCA luôn sẵn sàng cung cấp mọi dịch vụ cho thế giới và kênh đào sẽ vẫn là điểm kết nối quan trọng giữa Đông và Tây. Người đứng đầu SCA không cung cấp chi tiết của thỏa thuận, nhưng tiết lộ thỏa thuận bao gồm khoản bồi thường thanh toán trong một lần. Ông cho biết thêm SCA sẽ không thay đổi các quy tắc cho tàu bè qua lại trong điều kiện thời tiết xấu. Nhưng việc tàu Ever Given mắc cạn sẽ làm đẩy nhanh kế hoạch mở rộng kênh đào. Ngay sau lễ ký kết, tàu Ever Given đã được phép rời khỏi kênh đào Suez và hướng đến cảng Rotterdam của Hà Lan, chấm dứt cuộc khủng hoảng tranh chấp kéo dài hơn 3 tháng sau sự cố tàu bị mắc cạn trong 6 ngày tại kênh đào Suez vào cuối tháng 3 vừa qua, khiến hoạt động hàng hải quốc tế bị gián đoạn. Theo hãng tin Reuters, người dân Ấn Độ mới đây đã tụ tập bên ngoài nhà thờ Thánh Peter để tỏ thái độ giận dữ trước cái chết của mục sư 84 tuổi bị chính phủ nước này giam giữ với cáo buộc có liên quan đến hoạt động cực đoan. Cha Stan Swami, một linh mục Cơ đốc giáo người Ấn Độ 84 tuổi, đã qua đời tại bệnh viện tại thành phố Mumbai vào ngày 5 tháng 7 vừa qua vì mắc bệnh Parkinson và nhiễm Covid-19. Được biết, sự việc diễn ra trong lúc cha Swami thực thi án phạt sau khi bị bắt vào năm ngoái với tội danh có liên quan tới một nhóm cực đoan kích động bạo lực tại bang Maharashtra. Cái chết của cha Swami đã khiến Thủ tướng Narendra Modi, người theo chủ nghĩa dân tộc, nhận nhiều chỉ trích trong việc thực thi những quy định của luật chống cực đoan. Nhiều nhà hoạt động Ấn Độ đã tập trung tại nhà thờ Thánh Peter, nơi tổ chức tang lễ cho cha Stan Swami để tỏ thái độ giận dữ cũng như phản đối chính phủ, vì cho rằng giới chức Ấn Độ có những hành động ngược đãi đối với vị mục sư này. Trước đó, cha Swami phủ nhận mọi cáo buộc và liên tục nộp đơn xin tại ngoại do sức khỏe ngày càng xấu đi. Tuy nhiên, Tòa án Ấn Độ đã từ chối lời yêu cầu trên. Cũng có thông tin cho rằng chính quyền nước này phải mất tới 3 tuần để cho phép cha Swami sử dụng ống hút trong việc ăn uống vì căn bệnh Parkinson. Mục sư Stan Swami là người lớn tuổi nhất trong số hàng chục người
hầu hết là học giả và các nhà hoạt động nhân quyền, bị buộc tội và bị giam giữ vì vi phạm luật chống cực đoan của Ấn Độ từ năm 2018. Tại Pháp vừa qua, những người sống gần nhà thờ Đức Bà cùng với nghiệp đoàn CGT chi nhánh Paris và Hiệp hội chống ô nhiễm môi trường Henri Pézerat đã đệ đơn khiếu nại các cơ quan công quyền đã không kịp thời ngăn chặn nguy cơ nhiễm độc chì sau vụ hỏa hoạn đe dọa đến tính mạng người dân. Ngày 6 tháng 7, những người sống gần nhà thờ Đức Bà cùng với nghiệp đoàn CGT chi nhánh Paris và Hiệp hội chống ô nhiễm môi trường Henri Pézerat đã đệ đơn khiếu nại các cơ quan công quyền đã không kịp thời ngăn chặn nguy cơ nhiễm độc chì sau vụ hỏa hoạn. Đơn khiếu nại nhắm vào chính quyền thành phố Paris, Sở Cảnh sát thành phố, cơ quan y tế khu vực và Bộ Văn hóa. Theo đơn khiếu nại, vụ hỏa hoạn tại nhà thờ Đức Bà đã khiến 400 tấn chì từ những tấm lợp mái của kiệt tác Hospice này bị tan chảy và bụi chì bay khắp thủ đô Paris. Trẻ em trong các trường học, các lao động và những cư dân sống xung quanh rõ ràng có nguy cơ phơi nhiễm chì. Đơn khiếu nại nhấn mạnh những bằng chứng này chứng tỏ đây là tội ác gây nguy hiểm đến tính mạng của người khác. Vụ hỏa hoạn kinh hoàng xảy ra vào ngày 15 tháng 4 năm 2019 tại nhà thờ Đức Bà đã gây hư hại nghiêm trọng công trình kiến trúc được xây dựng từ thế kỷ thứ 13 này. Thưa quý vị, theo tổ chức Aqua Tây Ban Nha, 90% loài ong trên thế giới đã biến mất do con người sử dụng thuốc trừ sâu quá mức, khiến chúng có nguy cơ tuyệt chủng nghiêm trọng. Đứng trước tình hình đó, Liên minh châu Âu đã bắt đầu thực hiện các biện pháp trong tuần này để ngăn chặn sự suy giảm nghiêm trọng của loài ong. Tổ chức Lương thực và Nông nghiệp Liên Hiệp Quốc FAO chỉ ra rằng trên toàn thế giới có 100 loài cây trồng cung cấp 90% lương thực và 71% trong số đó được thụ phấn bởi ong. Riêng ở châu Âu, 84% trong số 264 loại cây trồng và 4.000 giống cây trồng tồn tại nhờ sự thụ phấn của ong. Ở Mexico, việc sử dụng quá nhiều hóa chất nông nghiệp, chẳng hạn như thuốc trừ sâu và thuốc diệt cỏ và nạn phá rừng là những mối đe dọa chính đối với loài côn trùng này. Ở quốc gia Trung Mỹ, 10% dân số thế giới có ong sống, luật pháp bị vượt quá và không bảo vệ chúng. Theo điều phối viên khu vực nông nghiệp của Ban Thư ký Môi trường và Tài nguyên Mexico, hiện nước này có khoảng 10% ong trên thế giới. Tuy nhiên, đây lại là nơi có luật pháp khá lỏng lẻo về vấn đề này, do đó ong đang dần biến mất. Có khoảng 30% tổ ong đã không còn nữa. Ở châu Âu, người ta ước tính có khoảng 340.000 đến 370.000 tấn thuốc trừ sâu vẫn còn tồn đọng trên đồng ruộng hàng năm, ngay cả sau khi đất bị bỏ hoang. Chính vì thế, lần đầu tiên sau 2 thập kỷ, Liên minh châu Âu đã bắt tay vào thực hiện các biện pháp cần thiết để hạn chế sự suy giảm của đàn ong do tiếp xúc với thuốc trừ sâu. Theo Ủy ban châu Âu, sự hợp tác giữa các nước thành viên vừa đạt được hôm thứ Hai tuần trước với Hội đồng Bộ trưởng Nông nghiệp châu Âu sẽ cho phép cập nhật đánh giá rủi ro đối với ong. Đặc biệt, đa số các nước EU ủng hộ rằng mức tối đa được phép giảm quy mô đàn ong phải là 10%. Yêu cầu này cao hơn nhiều so với tiêu chuẩn hiện hành. Một số quốc gia, chẳng hạn như Pháp, Ý hoặc Hà Lan, giới hạn ở mức 7%. Những nước khác ủng hộ việc cho phép giảm hơn 12%, trong đó có Phần Lan, Hy Lạp hoặc Ba Lan. Tuy nhiên, Latvia đã phản đối đề xuất này. Theo quy định của EU, thuốc trừ sâu chỉ có thể được sử dụng trong nông nghiệp nếu đáp ứng một số điều kiện. Đánh giá rủi ro toàn diện phải cho thấy rằng việc sử dụng chúng sẽ không gây hại cho sức khỏe con người hoặc động vật, gây ra các tác động không thể chấp nhận được đối với môi trường. Tài liệu tham khảo về mức độ rủi ro hiện tại dựa trên tài liệu hướng dẫn về chất độc sinh thái trên cạn do Ủy ban châu Âu soạn thảo năm 2002. Thưa quý vị, tại Iran, hồ nước bạn Urmia nằm ở phía tây bắc nước này một lần nữa đối mặt với nguy cơ cạn kiệt do hạn hán. Trước đó, vào năm 2013, chính phủ nước này đã đặt mục tiêu phục hồi hạn hán đối với 90% số lượng hồ trên cả nước trong vòng 10 năm. Tuy nhiên, theo các chuyên gia về môi trường, với tình hình như hiện nay, kế hoạch này khó mà có thể hoàn thành được. Vào năm 2013, chính phủ nước này đã đặt mục tiêu phục hồi hạn hán đối với 90% số lượng hồ trên cả nước trong vòng 10 năm. Tuy nhiên, theo các chuyên gia về môi trường, với tình hình như hiện nay, kế hoạch này khó mà có thể hoàn thành được và hồ nước mặn Urmia là một ví dụ. Trước đó, ông Fahad Sahom, giám đốc trung tâm phục hồi hồ Urmia cho biết, họ đã đào một đường hầm kéo dài tới 36 km và xây dựng 11 km kênh bê tông, mục đích là sẽ chuyển khoảng 600 triệu mét khối nước vào hồ hàng năm. Tuy nhiên, hạn hán đã làm gián đoạn các công trình này. Giám đốc chi nhánh Tây Azerbaijan của Cơ quan Bảo vệ Môi trường Iran cảnh báo rằng tình trạng khô hạn của hồ Urmia đang đe dọa hàng triệu người. Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin Thế giới hôm nay. Ngọc Mai xin cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị khán giả. Hẹn gặp lại quý vị trong những chương trình tiếp theo được phát sóng trên kênh FBNC.